Thích ngay nhạc trend, cô ấy bảo rằng cô ấy muốn làm quen. Cô ấy bảo cô ấy đang chẳng làm fan. Cô ấy trông mà em kia rất là gan. Ấp thốt lên là đen. Cô ấy tự cố mút nó như là kem. Cô ấy cuốn lấy bao nhiêu là nem. Cô một phát cô ấy kêu lên là slam. Ok, cô ấy thích tạo clone.